Xin chào các bạn, hôm nay mình hướng dẫn các bạn một cái lần module này là gắn trên thanh AutoCAD. Module này chứa các autolift mình đã soạn sẵn. Bây giờ mình làm các bạn xem nha. Đầu tiên là mình load hai cái file, này là cái file tạo ra cái module. Mình load hai cái file này vào. Cái file có tên là project. Một file project vào cái file thứ hai nữa là cái file AutoCAD. Cái file này lỗi cái module project này vào làm việc. Load hai cái file này vào. Load lần thứ nhất và load lần thứ hai để cho mà khi mở AutoCAD lên thì nó tự động load luôn á. Thì mình vô content, mình load hai cái file này vô. Cũng gọi là cái file như nãy nè. Rồi chết. Không thấy đâu. Đây. Đây là đã load rồi, bây giờ mình làm lại cho các bạn xem. Và cái file thứ hai nữa là cái file các clip. Đây. Vào đây xong. Mình load hai lần. Lần thứ nhất là load bình thường, là thứ hai mình vô content mình load để là khi mà khởi động AutoCAD lên là nó tự load lên cho mình luôn, chứ mình không cần load lần nữa. Đó là cái load module. Và cái thứ hai là mình load cái là cái clip, cũng là load giống như là load module như vậy. Đó. Và mình load tất cả các clip, là mấy clip này để mình có gửi video các bạn xem về, các bạn load hết luôn. Và clip này cũng là mình cũng load lần thứ hai nữa, là cũng là vào trong đây. Còn tên mình đã load rồi, bây giờ mình làm lại cho các bạn xem. Đây, trong video này là có file Word hướng dẫn nha. Load rồi. Đây. Sau khi load xong, đóng lại hết. Kể cả mình đóng AutoCAD luôn. Đóng AutoCAD luôn. Bây giờ mở lại. Lúc đầu thì sau khi mình load á, mình gõ trong dòng command này, gọi trừ VBA run enter, bắt đầu gõ tạo menu enter. Đây, bây giờ nó đã load lên đây. Đây, đã load cái module này nè. Đó, xong giờ mình tắt cho mở lên, mà là nó không cần phải gõ load tiếp nữa, mà nó tự load lên nó luôn này. Đây, mình đã load được cái module này rồi, bắt đầu mình sử dụng thôi chứ không có gì hết. Đây, các clip là mình đã là tổng hợp lại. Đây là một số clip là rất là thực tế trong khi mình làm việc. Này, bạn có muốn tính chiều dài, đây, ấn vô, có tính chiều dài không, có thì mình ok, tính chiều dài mình, chứ mình không cần phải là gõ từng đoạn clip. Nhiều khi nhiều đoạn clip mình quên cái tên. Bây giờ đã tổng hợp vô đây, là bây giờ mình chỉ cần sử dụng thôi. Thử ví dụ bây giờ load clip, load bản vẽ của mình. Không tra đâu. Thử bản vẽ này. Đây, sử dụng clip, tính chiều dài. Giờ mình tính chiều dài, chiều dài con này đi, chiều dài của cái tiếng này, gì đi, nhấp xong enter, chọn vị trí cái tổng chiều dài. Mình chọn đây đi, đây chiều dài đây có luôn. Diện tích thì vô đây
bạn có muốn tính diện tích bấm đây ok, tỷ lệ vô số lẻ gì đó cũng được, hoặc ở đây diện tích enter thay cho số nào đó, cái này đi, đây là diện tích này. Có rất là nhiều cái lệnh, và các bạn nào mà có một số clip nào đó hay nữa thì có thể gửi cho mình sẽ add vô trong cái module này, chúng ta cùng làm cùng phát triển. Clip mình đến đây là hết. Chúc các bạn thành công.